Trên đời này, điều nguy hiểm nhất không phải là thiếu hiểu biết, mà là không biết rằng mình đang thiếu hiểu biết. Có người học cao, bằng cấp đầy mình, nói đâu cũng như rót mật vào tai, nhưng lại không biết lắng nghe người khác. Cái tôi lớn đến nỗi không lọt được lời khuyên nào, không dung chứa được ai trái ý mình. Thế nên càng học nhiều lại càng cô đơn, càng xa cách người thân, càng gánh lấy những quả nghiệp do chính sự cố chấp gây nên. Có người cả đời cần mẫn, chăm chỉ, làm điều đúng, nhưng lại luôn cảm thấy mình thiệt thòi, không được ai ghi nhận. Làm nhiều mà hưởng chẳng bao nhiêu. Họ không hiểu rằng chăm chỉ không đủ. Nếu nội tâm chất chứa oán trách, nếu làm việc với tâm ích kỷ, chỉ vì cái tôi, thì cái chăm chỉ ấy cũng không tạo ra phúc, thậm chí còn sinh ra nghiệp. Vì mỗi việc làm đều xuất phát từ tâm niệm hẹp hòi. Có người nghĩ mình thông minh, giỏi xoay sở, tính toán hơn người, nhưng chính vì quá khôn mà hóa dại. Lợi mình nhưng thiệt người, toan tính mà tổn đức. Cái lợi hôm nay tích lũy thành tổn thất ngày mai. Phúc khí tiêu tan, bạn bè rời bỏ, mối làm ăn cũng dần mất đi. Người đời vẫn hay nói, càng khôn lỏi thì trời càng thu lại phần may. Vì trời không lấy đi cái khôn của bạn, nhưng sẽ không ban cho bạn vận may và nhân duyên thuận lợi nữa. Cái ngu lớn nhất là khi ta tưởng mình luôn đúng, là khi không ai góp ý cho ta nữa. Không phải vì ta giỏi, mà vì họ mệt mỏi. Họ sợ bị phật ý, sợ bị hiểu lầm, sợ làm tổn thương cái tôi của bạn. Mà một người không ai dám nói thật, không ai dám góp ý, là người cô độc nhất, và cũng là người dễ đi sai đường nhất. Có người, cái ngu nằm trong cách dùng lời, nói vô tâm, nói vô tình, nói để hả giận. Không hiểu rằng một câu nói có thể làm người khác nhớ suốt đời. Nhớ để đau, nhớ để xa cách, nhớ để không còn thân thiết như xưa nữa. Nhiều mối quan hệ tan vỡ, không vì điều gì quá to tát, mà vì một hai câu nói thiếu chánh niệm. Cũng có người, cái ngu nằm trong chỗ, không biết kiểm soát cảm xúc. Giận lên là mất lý trí, thương quá thì mù quáng, sợ mất thì ràng buộc, vui quá thì hứa bừa. Và thế là tạo nên chuỗi nghiệp từ chính những phút giây không tỉnh thức. Không phải người khác hại ta, mà là ta tự hại chính mình, trong lúc không làm chủ được tâm mình. Rồi có người sống cả đời theo đuổi danh vọng, so bì hơn thua, nghĩ rằng có tiền là có tất cả. Nhưng đến một lúc thân mỏi, tâm cạn, bạn bè thưa dần, con cái xa cách, mới chợt nhận ra cái mình đánh đổi không đáng. Cái mình nắm được chỉ là hình tướng bên ngoài, còn thứ bị mất đi là phúc báu, là nhân duyên, là những điều vô hình nhưng lại vô cùng quý giá. Cổ nhân có câu, ngu mà biết mình ngu là đã bắt đầu tỉnh. Nhưng kẻ dại nhất là người không bao giờ tự hỏi có phải mình đang sai không. Thấy người góp ý là giận, thấy người làm khác mình là khinh. Và cứ thế tự đẩy mình ra khỏi mọi cơ hội học hỏi, sửa mình, chuyển nghiệp. Có những cái ngu đến từ lòng tham, thấy ai hơn là ganh, thấy gì cũng muốn có cho bằng được. Nhưng càng tham lại càng mất, vì vũ trụ không cho không ai thứ gì mà không có sự tương xứng về phúc khí và tâm đức. Và cuối cùng, cái ngu nguy hiểm nhất là sống mà không biết mình đang gieo gì. Mỗi hành động, mỗi lời nói, mỗi suy nghĩ đều là nhân, nhưng sống không tỉnh thức, ta cứ gieo trong vô minh. Gieo sân si, gieo oán giận, gieo hơn thua, để rồi một ngày quả đến, ta không biết mình đã từng làm gì sai. Thế nên, trong một thế giới đầy biến động và giả tướng như hôm nay, trí tuệ không phải là biết nhiều, hiểu rộng, mà là biết soi lại chính mình, là dám nhận mình sai, dám học lại từ đầu, dám sống tử tế trong từng điều nhỏ. Khi bạn sống như thế, bạn không chỉ tránh được cái ngu, mà còn mở ra con đường của trí tuệ, phúc khí và an yên bền lâu. Cái ngu số 1. Có những người cả đời miệt mài đi tìm cái đúng, nhưng lại đánh mất người thân yêu nhất chỉ vì không biết đúng lúc nào nên im lặng. Càng lớn tuổi, ta sẽ càng hiểu ra, thắng một cuộc cãi vã chẳng có nghĩa lý gì nếu sau đó là ánh mắt lạnh nhạt, là sự quay lưng của người từng xem mình là tất cả. Người hay cãi lý thật ra không hẳn vì họ sai, có khi họ đúng, rất đúng.
Nhưng họ lại không biết rằng trong tình cảm, đôi khi đúng sai chẳng quan trọng bằng sự thấu hiểu. Cái đúng được thốt ra với giọng điệu khinh, khi phán xét chẳng khác gì một nhát dao chém vào niềm tin của người đối diện. Có thể bạn thắng trong lý lẽ, nhưng lại thua trong lòng người. Bạn càng muốn chứng minh mình đúng, người khác càng thấy bạn đáng sợ. Họ không còn cảm thấy được lắng nghe, không còn cảm thấy được yêu thương, không còn cảm thấy được là chính mình. Và thế là họ im lặng rời xa một cách rất nhẹ, nhưng cũng rất dứt khoát. Nhiều mối quan hệ không tan vỡ vì phản bội hay lỗi lầm, mà vì một bên quá cố chấp, còn một bên thì mỏi mệt. Mệt vì cứ phải phòng thủ, cứ phải nhẫn nhịn, cứ phải nghe những lời sắc lạnh mang tên góp ý. Mệt vì yêu thương không còn là chỗ tựa, mà thành nơi xét xử. Cái ngu của người thích cãi lý là ở chỗ họ nghĩ rằng thắng lý là giữ được uy nghi, giữ được thể diện. Nhưng họ không hiểu rằng thể diện thật sự không nằm ở chỗ ai đúng, mà nằm ở chỗ ai đủ bao dung để giữ hòa khí. Người khôn không cần phải hơn, vì họ hiểu cái hơn hôm nay có thể là cái mất ngày mai. Một câu nói cố gắng giành phần đúng có thể khiến người khác tổn thương cả đời. Nhưng một lần nhìn, một nụ cười lùi lại có thể giữ được người tri kỷ bên mình suốt kiếp. Lời Phật dạy như chiếc gương phản chiếu tâm ta. Chiến thắng người khác là mạnh, nhưng tự thắng chính mình mới là bậc thượng nhân. Tự thắng mình là gì? Là biết nuốt xuống lời nói khi thấy người kia đang tổn thương, là biết lặng im khi trong lòng mình đang dậy sóng, là biết chắp tay trước điều trái ý để giữ lấy một mối duyên còn có thể cứu. Người càng trưởng thành càng ít nói, người càng sâu sắc càng biết nghe, người càng trí tuệ càng biết nhịn. Vì họ hiểu rằng lời nói ra có thể thắng một người, nhưng hành động bao dung mới giữ được một đời. Nếu bạn cứ mãi sống trong tâm thế phải hơn người khác, bạn sẽ chẳng còn ai bên cạnh. Đến cuối cùng, bạn sẽ nhận ra không phải vì bạn sai, mà là vì bạn không biết giữ người đúng cách. Bạn không sai, nhưng bạn đã để cái tôi làm chủ trái tim mình. Và khi trái tim không còn dẫn đường, mọi lý lẽ đều trở thành giáo mát đâm vào những người mình thương. Hạnh phúc không đến từ chiến thắng trong lời nói, mà đến từ sự bình yên trong lòng người khác khi ở bên bạn. Sống làm sao để người khác thấy nhẹ khi gần, thấy ấm khi trò chuyện, thấy an toàn khi im lặng. Đó mới là trí tuệ của người biết sống. Thế nên, nếu bạn là người hay cãi lý, xin đừng nghĩ rằng mình khôn. Hãy quay lại hỏi lòng, sau mỗi lần thắng lý, mình còn giữ được bao nhiêu yêu thương, bao nhiêu người còn ở lại bên mình, bao nhiêu mối quan hệ còn nguyên vẹn. Người khôn không phải là người nói nhiều lý, mà là người biết giữ người trong yên lặng. Người trí không phải là người giành phần đúng, mà là người biết thua để giữ phúc cho mình, cho người. Và chỉ khi bạn biết lùi một bước, cuộc đời mới mở cho bạn ngàn bước tiến lên. Hãy chọn an yên hơn đúng sai, chọn bao dung hơn tranh luận, chọn giữ người hơn giữ cái tôi. Vì khi trái tim bạn đủ rộng, bạn sẽ chẳng cần thắng ai, mà vẫn thắng cả cuộc đời. Cái ngu thứ hai là cái ngu đến từ miệng. Một cái miệng không được rèn luyện, không được soi sáng bởi tâm ý tỉnh thức, sẽ trở thành ngọn lửa âm ỉ, thiêu rụi phước phần của chính mình mà không hay biết. Bạn có để ý không? Trong những cuộc trò chuyện thường ngày, người ta dễ mỏi mệt nhất với ai? Không phải với người ít nói, mà là với người nói quá nhiều, nói không ngừng nghỉ, nói chen ngang, nói như thể cả thế giới cần phải biết đến quan điểm, trải nghiệm và lập luận của mình. Họ nghĩ họ đang được lắng nghe, đang tạo ấn tượng, đang làm chủ cuộc trò chuyện. Nhưng sự thật là người đối diện đang chỉ chờ cho họ ngừng nói để được thở. Có người đến đâu cũng thích nói, thích thể hiện hiểu biết, thích lên mặt dạy đời. Nhưng điều họ không thấy là người đối diện đã khép dần trái tim, đã bắt đầu đề phòng, đã âm thầm tránh né. Vì trong sâu thẳm, ai cũng khao khát được lắng nghe, chứ không phải bị ép nghe. Người càng nói nhiều, càng dễ đánh rơi lòng người. Vì lời nói, nếu không đi từ trái tim và sự lắng nghe, thì dù hay đến mấy, cũng chỉ là những âm thanh rỗng ruột. Mà âm thanh rỗng thì không thể gieo vào lòng người một chút tin tưởng, chứ đừng nói là yêu thương. Lời Phật dạy rất nhẹ,
nhưng thấm. Khi tâm bạn loạn, lời bạn sẽ nhiều. Khi tâm bạn tĩnh, lời bạn sẽ sâu. Người trí tuệ không phải là người biết nói thật nhiều, mà là người biết nói đúng chỗ, đúng người, đúng thời điểm. Và trước khi nói, họ luôn biết lắng nghe. Vì chỉ có lắng nghe mới hiểu được lòng người. Mà hiểu lòng người rồi thì nói gì cũng là từ bi. Im lặng không phải là yếu đuối. Im lặng là sức mạnh. Im lặng giúp ta nghe thấy điều người khác không nói, thấy được điều người khác đang che giấu, cảm được điều người khác đang cần mà chính họ còn chưa nhận ra. Trong một thế giới ồn ào, người biết im lặng trở thành nơi trú ẩn cho tâm hồn người khác. Người biết lắng nghe trở thành chiếc gương để người khác soi chiếu chính mình. Và người như thế, dù ít nói, vẫn luôn được nhớ, được quý, được tìm đến. Ngược lại, người nói quá nhiều mà không biết tiết chế, dần dần sẽ bị người khác rút lui khỏi đời mình. Vì ai cũng có câu chuyện riêng, nỗi đau riêng, khát khao được lắng nghe. Nhưng nếu cứ mãi bị lấp đầy bởi tiếng nói của người kia, họ sẽ không còn không gian cho chính mình nữa. Và thế là họ lặng lẽ đi tìm một người khác, người biết nghe, biết cảm, biết giữ im lặng đúng lúc. Bạn có thể nói hay, nói giỏi, nói cuốn hút, nhưng nếu không có lòng lắng nghe, lời nói đó sớm muộn cũng thành vô nghĩa. Cái khéo không nằm ở miệng mà nằm ở tâm. Tâm càng khiêm nhường, lời càng nhẹ nhàng. Tâm càng tĩnh tại, lời càng có sức chạm sâu. Người khôn không cần nói nhiều để chứng minh. Chỉ một câu nhẹ cũng đủ khiến người khác suy ngẫm cả đời. Còn người ngu càng nói nhiều càng khiến người khác muốn quên đi. Vậy nên nếu bạn thấy mình hay nói, hãy tập nghe lại. Nghe bằng cả trái tim, nghe bằng sự im lặng, nghe để hiểu chứ không phải để trả lời. Vì khi bạn nghe đủ sâu, bạn sẽ nói đúng lúc. Mà khi nói đúng lúc, bạn sẽ chạm vào tim người khác. Đó mới là trí tuệ của người biết sống. Đó mới là con đường giữ phúc, giữ người và giữ cho mình một tâm hồn bình an giữa đời đầy biến động. Và cũng đừng quên, đôi khi điều tuyệt vời nhất bạn có thể trao cho người khác không phải là lời khuyên, mà là sự lắng nghe đầy tĩnh lặng. Vì trong sự lắng nghe ấy, người ta được là chính mình, được chữa lành và được tin rằng trên đời này vẫn có một người thật lòng quan tâm. Cái ngu thứ ba, biết sai nhưng không chịu sửa. Có một nỗi ngu còn đáng sợ hơn cả ngu dốt, đó là biết mình sai nhưng không chịu thay đổi. Cuộc đời này ai cũng có lúc sai. Sai là chuyện thường, nhưng đáng tiếc thay, không phải ai cũng đủ can đảm đối mặt với sai lầm của chính mình. Có người biết mình nóng tính, làm mất lòng người thân, bạn bè, nhưng thay vì sửa đổi, họ lại biện minh: tính tôi vậy đó, chịu thì chịu, không chịu thì thôi. Có người biết mình tiêu xài hoang phí, nợ nần chồng chất, tương lai mịt mù, nhưng thay vì thay đổi thói quen, họ chỉ chép miệng: đời người ngắn lắm, cứ vui trước đã. Có người biết mình nói lời tổn thương người khác, gieo rắc đau lòng, mất đi những người thương yêu, nhưng thay vì xin lỗi, họ ngạo nghễ tự nhủ: tôi chỉ nói thẳng, ai yếu lòng thì ráng chịu. Họ biết mình sai, biết rõ, nhưng vẫn cố chấp, vẫn tự ru ngủ mình trong những lời ngụy biện đẹp đẽ, vẫn để cho bản ngã lầm lạc dẫn dắt, đẩy họ càng lúc càng xa rời hạnh phúc. Người xưa có câu: người ngu không phải vì không biết, mà vì biết sai mà không chịu sửa. Biết sai mà không sửa, khác nào biết trước hố sâu mà vẫn nhắm mắt lao đầu, khác nào thuyền đang thủng đáy mà vẫn ngồi ca hát giữa biển khơi. Thế gian này, điều đáng sợ nhất không phải là sai lầm, mà là cái tôi quá lớn, khiến người ta thà đau, thà mất mát, chứ không chịu cúi đầu sửa mình. Sửa một lỗi nhỏ hôm nay có thể cứu cả một đời mai sau. Nhưng để mặc lỗi lầm chồng chất ngày qua ngày, cuối cùng chỉ đổi lấy trái đắng và tiếc nuối muộn màng. Phật dạy rằng không ai gột rửa được lỗi lầm cho mình ngoài chính bản thân mình. Không ai thay ta sám hối, không ai thay ta buông bỏ cố chấp, không ai thay ta sửa chữa chính mình. Tất cả đều phải bắt đầu từ một quyết tâm: can đảm nhận lỗi, can đảm sửa sai, can đảm vượt lên chính cái tôi đầy ngạo mạn. Có một kiểu ngu mà người đời thường xem nhẹ, nhưng lại là nguyên nhân
khiến không biết bao nhiêu người đánh mất cơ hội, đánh mất hạnh phúc, đánh mất cả đời mình. Đó là cái ngu thứ tư, nói nhiều hơn làm. Họ là kiểu người hay nói những điều to tát, vẽ vời những kế hoạch viển vông, kể cho người khác nghe đủ thứ dự định, hoài bão, lý tưởng. Họ thích lên tiếng, thích chia sẻ, thích thể hiện mình hiểu biết, có tầm nhìn, có khát vọng. Nhưng rồi khi mọi người chờ xem họ hành động thì thứ họ mang đến lại chỉ là im lặng, hoặc tệ hơn là những lời biện minh không hồi kết. Người càng hay nói thường càng ít làm. Người càng thích thể hiện mình tài giỏi lại thường thiếu sức bền để bước đi trên con đường thật sự dẫn đến thành tựu. Vì sao? Vì nói thì dễ. Một câu nói chỉ mất vài giây, nhưng để làm được điều vừa nói có thể mất cả năm, thậm chí là cả đời. Và giữa cái dễ và cái khó, con người thường chọn cái dễ để cảm thấy mình đang sống có giá trị, dù đó chỉ là ảo tưởng. Có người nói, tôi sẽ học Phật, sẽ thiền mỗi ngày, sẽ sống chậm lại, hiểu hơn về mình. Nhưng rồi ngày qua ngày, họ vẫn vùi đầu vào công việc, mạng xã hội, các cuộc vui vô nghĩa, và chẳng bao giờ ngồi lại một mình thật sự. Có người nói, tôi sẽ thay đổi, sẽ sống tốt hơn, sẽ yêu thương cha mẹ, sẽ quay về làm người tử tế. Nhưng rồi năm tháng qua đi, lời nói chỉ còn là gió thoảng. Mẹ cha già thêm, tóc bạc thêm, và lòng người con ấy vẫn mãi rong ruổi trong những lựa chọn vô tâm. Trong kinh Phật có câu, cái miệng có thể tạo nghiệp nhưng cũng có thể xóa nghiệp. Cái miệng là cửa ngõ của phúc và họa. Biết im lặng đúng lúc là trí tuệ. Biết nói điều cần nói là từ bi. Nhưng biết làm nhiều hơn nói ấy mới là hành đạo. Thế giới không cần thêm người giỏi nói suông. Thế giới cần người dám lặng lẽ làm việc tử tế mỗi ngày. Bạn nói bạn muốn sống một đời có ý nghĩa thì hãy bắt đầu từ hành động nhỏ. Dọn dẹp không gian sống, đọc một trang sách, gọi một cuộc điện thoại, hỏi thăm người thân. Bạn nói bạn muốn hiểu bản thân thì hãy ngồi xuống, tắt điện thoại, thiền 15 phút, viết vài dòng về tâm trạng hôm nay. Những điều ấy không ai thấy, không ai vỗ tay khen ngợi, nhưng chính là bước đầu tiên đưa bạn rời khỏi cái bẫy nói nhiều làm ít. Thói quen nói nhiều nhưng không làm khiến người ta đánh mất sự tôn trọng của người khác. Lúc đầu người ta lắng nghe bạn vì tin bạn, nhưng nếu lần nào cũng chỉ là lời nói mà không có hành động cụ thể thì đến một lúc tiếng nói của bạn sẽ không còn trọng lượng. Người ta sẽ nghe nhưng không còn tin. Người ta sẽ nhìn nhưng không còn chờ đợi gì ở bạn nữa. Tệ hơn nữa, chính bạn cũng mất niềm tin vào mình. Mỗi lần nói ra mà không làm, bạn đang âm thầm khẳng định với bản thân rằng mình không đủ năng lực, không đủ kỷ luật, không đáng tin. Và dần dần bạn mặc định mình là người như vậy, nói cho vui, nói cho hay, chứ không phải người của hành động. Đó là cách bạn hủy hoại chính phẩm chất bên trong mình, từng chút một. Người trí không bao giờ phô trương. Họ biết rằng điều giá trị nhất không nằm trong những gì được hô hào, mà nằm trong những điều lặng lẽ thực hiện. Những bước đi thầm lặng, những hy sinh không cần kể công, những việc thiện không cần ai biết đến chính là nền tảng để xây dựng một nhân cách lớn. Và nhân cách ấy, một ngày nào đó, sẽ tự tỏa sáng mà không cần phải nói gì nhiều. Đừng biến mình thành một kẻ sống bằng lời hứa mà chết trong thất hứa. Đừng để cái miệng dẫn ta đi quá xa so với đôi chân. Hãy tập sống lặng lẽ hơn, tập làm nhiều hơn, và để cho kết quả là tiếng nói duy nhất thay bạn cất lời. Vì suy cho cùng, lời nói chỉ là gió, còn hành động mới là gốc rễ của một đời người có giá trị. Cái ngu thứ năm, giao tâm mình cho người khác giữ. Một trong những điều ngu dại nhất mà con người thường mắc phải, đó là đặt hạnh phúc của mình vào tay người khác, giao cảm xúc của mình cho người khác nắm giữ, trao quyền làm ta vui hay buồn cho một người xa lạ, rồi để bản thân lên đinh theo từng cái chau mày, từng lời nói, từng cái nhìn của họ. Thế gian này có một loại mệt mỏi rất âm thầm, đó là khi bạn không còn sống cho mình nữa, mà chỉ sống để vừa lòng thiên hạ, cười để ai đó thấy bạn ổn, im lặng để người khác không phiền, cố gắng tỏ ra mạnh mẽ chỉ vì sợ người đời đánh giá. Và rồi bạn đánh mất mình từ lúc nào chẳng hay.
Từ khi nào chúng ta quên mất rằng trái tim của mình nên do chính mình giữ lấy? Từ khi nào niềm vui lại cần ai đó mang đến? Từ khi nào sự tự tin lại phải được xác nhận qua ánh mắt người khác? Có người chỉ vì một câu nói chê bai mà cả ngày đau lòng. Có người vì không nhận được sự chú ý từ người mình thích mà tự nghi ngờ giá trị bản thân. Có người chỉ vì một ánh mắt lạnh nhạt, một lời nhận xét bâng quơ mà giận, mà buồn, mà đêm mất ngủ. Những cảm xúc đó lẽ ra nên là của mình, do mình làm chủ, nhưng ta lại để cho người khác điều khiển, như một con rối không dây mà vẫn bị kéo. Giao tâm mình cho người khác giữ chính là đang tự biến mình thành tù nhân trong cuộc đời mình. Mỗi ngày sống trong nỗi sợ bị đánh giá, bị bỏ rơi, bị hiểu lầm. Mỗi lựa chọn, mỗi bước đi đều phụ thuộc vào phản ứng của người ngoài. Bạn không còn là bạn nữa, mà chỉ là một phiên bản bị chỉnh sửa, bị cắt gọt, bị điều khiển bởi sự mong đợi của đám đông. Người sống như vậy, sống rất mệt. Và đáng buồn hơn cả là họ không biết rằng chính mình mới là người đang giam cầm bản thân. Phật dạy rằng không có ai là nơi nương tựa tốt hơn chính mình. Hãy tự thắp đuốc lên mà đi. Người tỉnh thức là người biết giữ tâm mình bình an trước mọi biến động. Không vì lời khen mà kiêu, không vì lời chê mà tổn thương, không vì ai đến mà vui quá độ, không vì ai rời đi mà tuyệt vọng đến cùng. Họ hiểu rằng cảm xúc là của mình thì mình phải là người quản lý, nuôi dưỡng và chữa lành. Không ai có thể giúp ta an lạc nếu chính ta không chịu học cách buông bỏ kỳ vọng vào người khác. Hãy nhớ rằng người hôm nay yêu thương bạn, mai có thể quay lưng. Người từng ca ngợi bạn, sau lưng có thể nói điều ngược lại. Tình cảm con người là thứ mong manh, cảm xúc con người là thứ thay đổi. Nếu bạn cứ để lòng mình trôi theo những thứ phù du ấy, thì bạn sẽ không bao giờ có được sự vững vàng thật sự. Giữ tâm mình lại, tập nói lời từ chối khi cần, tập mỉm cười với chính mình ngay cả khi không ai khen ngợi, tập yêu bản thân mà không cần ai cho phép, tập bình thản đi giữa đời như một dòng sông lặng lẽ, không vì ai mà dậy sóng, cũng không vì ai mà cạn khô. Bởi vì cuối cùng, người chịu trách nhiệm cho sự bình yên trong bạn không phải là ai cả, mà chính là bạn. Giao tâm cho người khác là cái ngu đáng sợ, vì khi mất lòng, bạn chẳng còn nơi để quay về. Nhưng nếu giữ tâm cho chính mình, thì dù thế gian có đảo điên, bạn vẫn có thể ngồi yên giữa bão giông mà mỉm cười an nhiên. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng Triết Cổ Nhân đến cuối video. Nếu thấy bài chia sẻ này hữu ích thì xin hãy nhấn like để ủng hộ, bình luận suy nghĩ của bạn bên dưới và đăng ký kênh, vì còn rất nhiều triết lý sống sâu sắc đang chờ bạn phía trước. Triết Cổ Nhân là nơi những lời dạy xưa đánh thức trái tim thời nay.